Chắc là bạn đã từng cầm cái khoan bê tông ở nhà để mà treo cái tivi hay là bức tranh rồi phải không nào? Cảm giác cái mũi khoan nó kêu rè rè, bụi bay mù mịt, nhấn mỏi tay mới xuyên được vài phân tường. Thế nhưng các bạn tưởng tượng một kịch bản điên rồ hơn như vậy. Thay vì khoan tường gạch, chúng ta phải khoan xuyên qua một khối đá cứng như thép, dày dặc tới 5 cây số, thậm chí là 10 cây số xuống đất. Ở dưới đó, nhiệt độ nóng đến mức có thể nướng chín con gà trong vài giây và áp suất thì đủ để đè bẹp cả những chiếc xe khổng lồ. Vậy thì, thứ vũ khí nào có thể làm được điều không tưởng đó? Câu trả lời chính là những chiếc mũi khoan dầu mỏ bọc kim cương, những quái vật thực thụ trong giới kỹ thuật. Cụ thể, nó khủng cỡ nào? Nói đến kim cương, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ ngay đến những viên đá lấp lánh gắn ở trên nhẫn hay là dây chuyền giá vài tỷ. Nhưng ở trong ngành dầu khí, kim cương lại là những anh thợ hồ lấm lem bùn đất nhưng có sức mạnh vô song. Tuy nhiên các bạn đừng nhầm lẫn là người ta lấy nguyên một viên kim cương to đùng để làm mũi khoan. Làm như vậy thì chắc chắn là lỗ vốn. Thực tế người ta sử dụng một công nghệ hiểu nôm na là kim cương nhân tạo đa tinh thể. Người ta lấy những hạt kim cương nhỏ li ti trộn với bột kim loại rồi đem vào một cái lò luyện bát quái với áp suất và nhiệt độ cực cao. Kết quả thu được là những miếng cắt mỏng nhưng cứng đến mức không gì địch nổi. Cái hay ở đây là người ta không đúc nguyên cái mũi khoan bằng kim cương mà chỉ gắn những cái viên kim cương nhân tạo lên các vị trí xung yếu nhất, giống như việc bạn dán miếng sắt vào mũi giày để đi đá bóng cho nó đỡ đau chân. Những miếng kim cương này được gắn vào một cái đế làm bằng các bua Wolfram. Đây là một loại vật liệu cũng cực kỳ lì lợm và nặng đô. Khi cái mũi khoan này xoay tròn dưới lòng đất với tốc độ hàng trăm vòng mỗi phút, những răng kim cương này sẽ không đục đá theo kiểu nện búa vào tường mà nó sẽ gọt đá. Đúng rồi, nó gọt những tảng đá granite cứng nhất như thể các bạn đang dùng dao sắc gọt vỏ một quả táo vậy. Sự kết hợp giữa độ cứng tuyệt đối của kim cương và độ dẻo dai, chịu lực của phần thân thép tạo nên một thứ vũ khí có thể nói là bất khả chiến bại của lòng đất sâu thẳm. Nhiều người sẽ thắc mắc, thế cái mũi khoan này nó có bất tử hay không? Khoan một phát là xuyên đến tận lõi trái đất luôn à? Chắc chắn không có gì là mãi mãi. Dù là kim cương thì khi đối đầu với hàng km đá nhám, nó cũng sẽ bị mòn đi. Thông thường một chiếc mũi khoan như vậy, loại xịn có thể cày liên tục được từ 1 đến 3 cây số đá tùy vào độ cứng. Nghe có vẻ ít nhưng các bạn thử lấy cái mũi khoan bê tông ở nhà ra và khoan thử 1 mét đá xanh mà xem. Chắc nó mòn vẹt chỉ sau vài phút. Đằng này, cái mũi khoan dầu mỏ nó phải làm việc liên tục hàng tuần trời dưới cái nóng kinh người, ở độ sâu hàng km, nhiệt độ lên đến hàng trăm độ C. Nếu là thép thường, có lẽ thép thường đã mềm như bún. Nhưng với kim cương với mũi khoan đó thì nó vẫn giữ được phong độ của mình. Và cái khổ nhất ở trong ngành khoan này không phải là tiền mua mũi khoan mà là việc thay thế mũi khoan. Các bạn tưởng tượng cái giếng sâu hẳn 5 cây số chẳng hạn, nếu mũi khoan bị hỏng, các kỹ sư sẽ phải kéo toàn bộ 5 km ống khoan lên mặt đất. Mỗi đoạn ống này dài khoảng 9 mét. Lúc này thì họ sẽ phải tháo rời từng đoạn, xếp lên giá rồi mới lấy được cái mũi khoan ở đầu dưới cùng ra để thay. Xong xuôi lại phải lắp từng đoạn ống vào để thả lại xuống. Quy trình này trong nghề gọi là chipping và nó mất khoảng từ 12 cho đến 24 giờ đồng hồ tùy vào độ sâu. Trong thời gian đó, các giàn khoan triệu đô mỗi ngày vẫn phải trả tiền thuê, tiền lương công nhân, tiền điện nước, nên mỗi phút trôi qua là tiền bạc tỷ cũng bay màu. Chính vì thế một cái mũi khoan có thể khoan thêm được vài trăm mét mà không cần phải thay, chính là vị cứu tinh của các chủ giếng dầu. Đến đây thì nhiều người sẽ thắc mắc mũi khoan này có đắt không, và chúng ta hãy bàn đến chuyện tiền nong, cái phần mà chắc chắn là nhiều người quan tâm. Nếu các bạn ra ngoài cửa hàng và mua một cái mũi khoan vài chục nghìn hay vài trăm nghìn, thì đối với mũi khoan dầu mỏ này các bạn phải chuẩn bị tâm lý giá của nó tương đương với một cái ô tô. Một cái mũi khoan dầu mỏ có đường kính tầm 20 cm, có giá dao động từ khoảng vài chục nghìn cho đến cả 100.000 đô la Mỹ, nghĩa là đâu đó khoảng 500 triệu cho đến hơn 2,5 tỷ đồng cho một vận dụng mà sau khi dùng xong vài tuần thì có khi nó chỉ là một khối sắt vụn bám đầy bùn đất. Tại sao nó lại đắt đến mức vô lý như vậy? Thứ nhất là vì tiền nguyên liệu, những hạt kim cương nhân tạo và công nghệ ép cao áp không hề rẻ một chút nào. Thứ hai đó là công sức nghiên cứu. Các hãng lớn phải dùng đến những siêu máy tính mạnh nhất để mô phỏng xem dòng bùn nó chảy qua mũi khoan như thế nào, góc cắt của răng cưa kim cương như thế nào, nghiêng bao nhiêu độ để nó vừa cắt nhanh vừa không bị vỡ. Mỗi cái mũi khoan là một tác phẩm nghệ thuật cơ khí về độ chính xác, nhưng cái đắt nhất thực ra lại nằm ở chi phí bảo hiểm mà nó mang lại. Tất nhiên bảo hiểm ở đây chúng ta dùng từ trong ngoặc kép. Như đã nói ở trên, nếu các bạn tiếc tiền mà mua một cái mũi khoan rẻ, ví dụ như là rẻ hơn 10.000 đô nhưng nó lại hỏng giữa chừng ở độ sâu 5 cây số chẳng hạn, bạn lại mất rất nhiều tiền, gấp nhiều lần cái mũi khoan đó để thuê giàn khoan về kéo nó lên thay.
Vậy nên trong ngành này, đồ đắt thường lại là đồ rẻ nhất nếu tính trên hiệu quả công việc. Người ta sẵn sàng chi đậm để mua sự yên tâm và tốc độ. Vậy thì ai là những người làm ra thứ kinh khủng này? Đây không phải là mặt hàng mà công ty nào cũng có thể sản xuất được. Nó là cuộc chơi của những ông trùm đa quốc gia với tiềm lực tài chính và công nghệ vượt tầm vũ trụ. Đứng đầu danh sách chắc chắn phải kể đến Schrödinger, hay còn gọi là SLB. Đây có thể coi là Apple của giới dầu khí. Sản phẩm của họ không chỉ bền mà còn cực kỳ thông minh, tích hợp đủ loại cảm biến để báo về mặt đất, xem ở dưới đó mũi khoan đang cảm thấy như thế nào, đá cứng hay là mềm. Tiếp theo hãy nhắc đến Halliburton, một gã khổng lồ khác của Mỹ, nổi tiếng với những thiết kế mũi khoan phá đá siêu tốc giống như những chiếc xe cơ bắp của Mỹ, cứ lao vào việc là làm cực khỏe. Ngoài ra còn có Baker Hughes, cái tên này thì có lịch sử rất là lâu đời. Chính họ là những người đã đặt những viên gạch đầu tiên cho công nghệ mũi khoan xoay từ hơn một thế kỷ trước. Và không thể không nhắc đến NOV, một đơn vị cung cấp thiết bị dầu khí, có lẽ chẳng có giàn khoan nào trên thế giới thiếu mặt họ. Các công ty này nắm giữ hàng vạn bằng sáng chế và họ bảo vệ bí mật công nghệ của mình cực kỳ nghiêm ngặt. Dù hiện nay các công ty của Trung Quốc chẳng hạn cũng đã sản xuất được mũi khoan kim cương nhân tạo, nhưng để đạt được độ tinh xảo, khả năng chịu nhiệt và tuổi thọ như bộ tứ kể trên thì vẫn còn là một hành trình rất dài. Đây không chỉ là chuyện đúc sắt hay là gắn đá, mà là cuộc đua về khoa học vật liệu ở cấp độ nguyên tử. Nhiều người sẽ thắc mắc liệu chúng ta đã đạt đến giới hạn hay chưa? Câu trả lời là con người chưa bao giờ dừng lại. Tương lai của ngành khoan đang rẽ sang những hướng mà chúng ta nghe cứ tưởng như ở trong những bộ phim. Các bạn có tin được hay không? Người ta đang nghiên cứu dùng tia laser cực mạnh hoặc là luồng plasma nóng hàng nghìn độ để hóa hơi đất đá thay vì dùng lực cơ học để cắt. Nếu công nghệ này thành công, chúng ta sẽ không còn phải lo chuyện mũi khoan hay là thay răng kim cương nữa. Chúng ta có thể khoan xuyên qua mọi vật liệu với tốc độ ánh sáng. Bên cạnh đó, xu hướng gọi là xu hướng thông minh hóa cũng đang bùng nổ. Những mũi khoan tương lai sẽ được trang bị trí tuệ nhân tạo, nó sẽ tự biết khi nào cần tăng tốc, khi nào cần dừng lại để tránh tự làm hỏng. Thậm chí người ta còn đang mơ về những mũi khoan tự hành, có thể bò sâu xuống dưới lòng đất như những con sâu máy, tự tìm đường đến những túi dầu mà không cần đến hàng km ống khoan nặng nề truyền từ trên mặt đất xuống. Nghe thì có vẻ cũng thuận lợi đấy, nhưng với tốc độ phát triển của công nghệ hiện nay, có khi chỉ 10-15 năm nữa thôi, những chiếc mũi khoan kim cương lại trở thành đồ cổ trong bảo tàng. Con người luôn khát khao chinh phục những độ sâu mới, và chừng nào thế giới còn cần năng lượng, chừng đó vẫn còn những cuộc cách mạng dưới lòng đất, nó vẫn sẽ tiếp tục diễn ra đầy hấp dẫn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút like, nút đăng ký kênh thì cũng luôn sẵn có. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.